right? And then we'll go through a little bit about how you were graded and things like that, right? Thì như vậy là cô nói nhiều hơn một chút nhá, là bởi vì là cái môn này á, cô Susanna sẽ là người giảng viên chính hết, còn cô và cô Hồng Hạnh sẽ là người phụ giúp các em. Ví dụ như một số em không có nghe tiếng Anh tốt lắm thì các cô sẽ phụ giúp các em việc là viết ra các cái câu cô Susanna đã nói đó, nhưng mà sẽ là dạng tổng quát thôi nhá. Thì như vậy các bạn hôm nay sẽ học 2 bài là lịch sử dinh dưỡng và quy trình dinh dưỡng. Thì 2 cái bài này là bài mở đầu đó. Thì ở đây trong cái slide này thì đấy là cái email của cô và cô Susanna đấy. Thì cô là Diễm Hằng hay chủ nhiệm môn học này, thì có gì các bạn có những thắc mắc các bạn có thể liên hệ qua cái email ở trên nhá. Okay, so for this class, you'll have 1 credit for the theory, so with us, and then you'll have 3 credits for practicing. So you'll have 2 credits for the skill lab, and then 1 for clinical. So while you're in the hospital, they'll also judge you on that, right? Thì trong cái môn học này các bạn sẽ có 3 phần khác nhau. Phần thứ nhất đó là lý thuyết, thì các bạn sẽ có một ngày tín chỉ lý thuyết. Thứ hai là thực hành, thì các bạn sẽ có 2 tín chỉ thực hành tại phòng thực hành ở cơ sở ông Trung. Và thứ ba là các bạn sẽ có một tín chỉ đi thực tập bệnh viện. All right, and then for the theory, you'll have attendance. So we will make sure you're here. All right, roll call, your attitude. If you're not here, or we try to ask you questions and you don't answer, or while we are in class and you are sleeping, then we will take this away from your attendance. And you have 25% for the midterm, an assignment, and a multiple choice test. So you have some questions in English, but mostly will be in Vietnamese, right? And then you have all of this same for the practice and an OSCE, so we can send you into the hospital safely. Và tiếp theo đó là tổng số môn học. Thì như vậy đối với lý thuyết các bạn cũng sẽ có tương tự như tổng số của thực hành. Tuy nhiên là hình thức nó sẽ khác nhau. Đối với lý thuyết thì các bạn sẽ có là tham gia đầy đủ này, ví dụ các bạn học lớp online này tham gia đầy đủ. Thứ hai là thái độ. Ngoài ra nữa thì trong cái phần điểm mà tuyên tân các bạn sẽ có thêm cái pop quiz nhé. Các bạn nhớ là một buổi học như thế này nó sẽ có một cái pop quiz, ví dụ như là 1112, tức là tuần 1 bài 1, tuần 1 bài 2. Thì sau mỗi buổi như thế này các bạn phải vào làm, và pop quiz này nó sẽ mời cho các bạn trong vòng 2 ngày. Cô sẽ cho các bạn 2 ngày để các bạn làm, tức là một bài pop quiz chỉ có làm trong vòng 3 phút, nhưng mà các bạn có thể vào bất kỳ thời điểm nào trong vòng 2 ngày đó để mà làm. Và 2 ngày nó sẽ quá, được chưa? Cho nên các bạn nhớ là buổi học là trong vòng 2 ngày sau các bạn phải làm pop quiz. Và các cái thành phần tiếp theo thì các bạn có thể thấy trên slide là nó cũng sẽ có cái tổng số tương tự như vậy. Thực hành thì nó sẽ có là điểm thường kỳ là thực hành, còn đối với lý thuyết thì điểm thường kỳ nó sẽ là bài tập ha. All right, so these are the 15 things that you'll learn in our class. So have a look here. So today we have historical development and the nursing process for the last one, first and last here. And then we'll go through all of these. And I will send you a link to all of my English slides, and they have the Vietnamese slide. I really have those. I put all slides on the resource. Okay, so in Sakai you have access to all of these. Yeah. All right. Well, let me know if you have any questions. All right. Thì ở đây là list của 5 bài điều dưỡng cơ bản 1. Thì trong xin lỗi là 15 bài. Thì 15 bài này là cô đã có sẽ PowerPoint hết, cũng như là các cái giáo trình gồm có giáo trình thực hành và giáo trình lý thuyết. Ở trên phần là tài nguyên ấy, thì các bạn vào e-learning và các bạn set vào cái tài nguyên, thì trong đó nó sẽ có đầy đủ các cái phần hết, phần tài liệu để các bạn học trong cái phần material nhá.
So let's talk about the history. All right, so we'll talk about the definition of nursing. Okay, a lot of times doctors used to think that we were just your assistant, but this is not the case. We do that, but we have so many other things. And then we'll talk some major milestones in the history of nursing in the world and in Vietnam, right? Because it's really, where am I? It's really gone like this, right? It just keeps getting better and better for nurses. Thì như vậy là mục tiêu bài học hôm nay thì các bạn sẽ có hai phần. Thứ nhất là các bạn sẽ đi qua phần về định nghĩa của điều dưỡng. Thứ hai nữa là các bạn sẽ đi qua một số mốc quan trọng, mốc quan trọng trong lịch sử của điều dưỡng ở thế giới và ở Việt Nam mình. Okay, so just some basic vocabulary words for you. So we have environment, disease, right? Mental, and we have direct and indirect and soldiers. I think this is quite easy for you. All right, so we keep going. You medical students are so clever, so we keep moving on, all right? So before, one of the earlier definitions was a nurse is a person who is trained to care for the sick. This is quite basic, simple definition, but it is also true. Như vậy là cái định nghĩa đầu tiên mà ta tìm hiểu đó là định nghĩa điều dưỡng là một người mà được đào tạo để chăm sóc những người ốm đau. Thì các bạn sẽ thấy rằng định nghĩa này nó xuất phát, điểm của nó thì rất là đơn giản ha, chỉ là nói đến việc là người điều dưỡng sẽ chăm sóc người ốm đau thôi. But Florence Nightingale, more than 150 years ago, she said that nursing is a practical action that protects the environment around the patient to help patients recover. So Florence is our founder of nursing, and she was all about the environment. So if the patient's house is dirty or their room and everything is quite unclean, this can really damage them. So she was all about ensuring the environment is clean to help the patient recover. Và tiếp theo nữa thì các bạn sẽ thấy một cái định nghĩa tiếp theo của bà Florence Nightingale. Thì bà này sẽ có một vai trò rất quan trọng trong lịch sử điều dưỡng thế giới. Và bà đưa ra cái định nghĩa là các bạn thấy nó có rộng hơn một chút, là nhận mình thêm vào vấn đề là môi trường ở xung quanh người bệnh nữa, chứ không chỉ là ở người bệnh. Okay, in Canada, they also said that nursing means having to take care of patients consistent with their disease. So as a nurse, you need to know, okay, the patient has diabetes. How do I manage the care with the person with diabetes? All right, so this also includes their mental functioning, both direct with the patient and indirect. So managing everything kind of having to do with the patient, but not always directly. So that helps them improve their health and also helps prevention, which will help make them go back into the society a lot easier. All right. And in Vietnam, you also have the family that you have to train as well. So you have not only the patient, but their family involved in this. Thì như vậy một cái định nghĩa của Hiệp hội Điều dưỡng Canada thì các bạn thấy rằng là họ nhấn mạnh vào việc là điều dưỡng này là có những cái hành vi, tức là người mà chăm sóc người bệnh á, nó phải gắn liền với cái bệnh lý của người bệnh đó. Ngoài ra nữa thì họ sẽ có chăm sóc liên quan đến vấn đề tinh thần. Thì các bạn thấy rằng là chủ yếu chúng ta là chăm chú vào vấn đề về thể chất, nhưng ở đây là người ta nói là phải bao gồm cả tinh thần nữa. Rồi là những người điều dưỡng thì họ có thể tiến hành chăm sóc trực tiếp hoặc là gián tiếp, các vụ mà chăm sóc gián tiếp nữa, chứ không phải là chỉ trực tiếp với người bệnh. Và có thể là người ta không chỉ chăm sóc mà đối với tình trạng bệnh lý của người bệnh mà sẽ có chăm sóc về dự phòng. Và ngoài ra nữa thì có những cái vấn đề chăm sóc sẽ liên quan đến cộng đồng, đến gia đình người bệnh nữa, và làm sao cho người bệnh là họ có thể hòa nhập vào cộng đồng. Thì đấy là một cái định nghĩa nó rộng hơn rất là nhiều so với các định nghĩa trước. All right, so a long time ago,
in our ancient civilizations. Okay, so they believed in a more spiritualism. So, you know, if you're a good person, then you would have good luck and you would be healthy and happy, all these things. But if you're a bad person like him, do bad things, then you will get sick and you will die. But we know this is not true. We have all been sick. We are good people, right? But that's just what they used to believe, right? Kind of karma. Thì như vậy là đi vào cái lịch sử thế giới về nuôi dưỡng thì các bạn thấy rằng là nó xuất phát từ cái phát điểm đó là thời kỳ sáng nguyên thủy. Thì thời kỳ này là người ta sẽ là có cái sự gọi là tâm linh hóa về tất cả những vấn đề liên quan đến y khoa nói chung và nuôi dưỡng nói riêng. Thì những cái linh hồn mà tội lỗi thì họ sẽ quy cho việc là sẽ bị ốm đau bệnh tật, còn những cái linh hồn mà tốt thì họ sẽ gặp điều may mắn. Thì đấy là người ta quy vào vấn đề tâm linh. All right, then we have people like, so physicians, so the doctors would treat illness through prayer, right? So just praying that the patient is okay, right? Just, how do you do like this, right? Just praying rather than treating with science. So, but they would also use a lot of herbs like this. So like plants and leaves and all these kind of things. So like mothers, wives, they would just kind of become the nurse of the family and use a lot of this stuff. So a lot of that stuff works really well, but it's not really studied very much. So we're not really sure how to use it, and it doesn't work for everything, but that's all they had back then. Thì cũng vào thời kỳ đó thì vai trò của điều dưỡng và bác sĩ là như thế nào? Thì bác sĩ vào thời kỳ đó chỉ là những cái người giống như thầy lang thôi, và có vai trò giống như là những người mà thầy cúng, thầy lang khuyên là đi cúng. Còn đối với điều dưỡng thì mầm mống đó chỉ là những người mẹ, người vợ trong gia đình, và họ chỉ chăm sóc những thành viên trong gia đình của họ với các cái phương thuốc hay là các cái thảo mộc ha. Nhưng mà tuy nhiên cái thảo mộc thì nó cũng chỉ dừng lại ở mức độ nào đó thôi, thì nó cũng không có thực sự có vai trò là chữa bệnh nhiều ha. Okay, so then we've got Phoebe here. So she was admired and honored for being one of the first women to enter the male-dominated world of nursing. So it used to be all men, and Phoebe was like, I want to be a nurse too. So a lot of the older nurses, they didn't have a husband, they didn't have children, so they were able to just be nurses full time. Same with Florence Nightingale. She didn't have any kids, any husband. So she took care of the soldiers, right, the Lynn, during the Civil War in America. So the North versus the South. I believe she was in the South, and she would help take care of them. Cô nói ngoài một cái nhá, là những cái gì ở trên slide này các bạn có thể là nốt nó lại, hay lấy quyển vở hay là lấy tờ giấy các bạn nốt lại những cái gì các bạn đã nghe, các bạn đã học ở trên slide, vì nó là cái tóm tắt những cái bài mà các bạn sẽ học đó, thì nó sẽ dễ hơn để các bạn kiểm tra hết. Như vậy là nhân vật đầu tiên ở trong lịch sử nuôi dưỡng thế giới đó là bà Phoebe. Thì bà Phoebe này là bà ấy là người là, tức là bà đấy có tham gia chăm sóc những người lính ở trong cái cuộc chiến tranh lưu chiến ở Mỹ ấy. Thì vào thời kỳ đó thì chủ yếu là người chăm sóc ở trong các cái đơn vị mà chiến tranh đó thì chủ yếu là những người nam. Tuy nhiên là bà ấy lại được là tôn vinh thành là người điều dưỡng mà nữ đầu tiên đó tham gia vào cái cuộc chiến, tức là tham gia vào chăm sóc người bệnh trong cái cuộc chiến đó. Thì bà ấy rất là được tôn trọng và là được nói chung là bà ấy là được tôn trọng và ngưỡng mộ. All right, so Florence Nightingale again. So her birthday was the 12th of May, 1820. So this is the International Day for nurses. So on this day, as doctors, you should give some
flowers and candy, nice things to your nurses. Because in Vietnam, I think they don't celebrate nurses as much as they should. But it's really important day, and it's good for nurses to be recognized how much they do for patients, right? Especially with COVID, it's very clear nurses do a lot. So it's a really, really important day. Thì những cái tiếp theo và vô cùng quan trọng đó là bà Florence Nightingale. Thì bà ấy là một phụ nữ người Anh, và cái dòng ở dưới thì các bạn thấy là bà được tôn vinh là người sáng lập ra ngành điều dưỡng thế giới, và người ta lấy ngày một bên phải đó là ngày tháng năm sinh của bà nhé, thì người ta lấy ngày tháng sinh của bà ấy làm ngày điều dưỡng thế giới vào ngày 12 tháng 5 đó. Thì vào ngày này thì ở trên thế giới người ta vừa tưởng niệm là ngày sinh của bà, thứ hai nữa là ngày người ta vừa là một ngày để người ta tôn vinh ngành điều dưỡng. Thì như cô Susanna là nói thì các bạn sẽ thấy qua cái đợt Covid lần này thì thấy ngoài cái vai trò của người bác sĩ điều trị thì người điều dưỡng họ có vai trò rất là quan trọng, đúng không? Thì đấy là một cái vấn đề mà nói đến sự tôn trọng đối với ngành nghề và cái sự đối xử là ngang bằng giữa các cái ngành nghề trong y khoa. Okay, so now Vietnam. Okay. So basically what this is saying, right? You have a lot of war in Vietnam, right, versus the United States, Cambodia, France, China, right? So that with more war, you need more nurses. That's basically what's kind of pushed nursing in Vietnam. And now there's no more war, nice, peaceful Vietnam. So there just gets more and more education in Vietnam, right? So it's kind of what, in a lot of countries, it's the same way. With more soldiers, you need more nurses, not just doctors, right? Thì như vậy đây chúng ta sẽ đi vào tìm hiểu về lịch sử điều dưỡng ở Việt Nam. Thì các bạn sẽ thấy nó trải qua các cái giai đoạn khác nhau trong lịch sử, và các bạn sẽ thấy rằng là cái nhu cầu về điều dưỡng nó sẽ ngày càng tăng. Bởi vì là các bạn thấy rằng là có các cái câu chuyện xảy ra, thì thương vong xảy ra rất là nhiều, nên đó là cái nhu cầu về điều dưỡng nó cũng tăng lên. Tuy nhiên vào thời điểm này thì không có chiến tranh, nhưng mà là cái sự tập trung hơn, họ sẽ mọi người sẽ tập trung hơn vào về phát triển cái chất lượng của điều dưỡng thay vì là số lượng, phát triển lên các cái bậc cao hơn chẳng hạn, thì nó sẽ có cái sự thay đổi rất là nhiều. I think your battery is getting low. Yeah. Okay. All right. So the attitude about nurses in Vietnam kind of started because of the French. So the newly fap, right? These doctors, the French, always they are better than everyone, especially the doctors compared to the nurses. So they always think that the Vietnamese nurses were nothing. They know nothing. They're just there to help them, like their assistants, and just treat them so poorly. But this attitude has kind of stayed a little bit in Vietnam. Whereas like in America, you have the doctors here and the nurses are like right about here. So they work together really well because the doctors really respect the nurses, because the nurses are the ones like taking care physically of the patient like all day long. And in Vietnam, the nurses have 22 patients. This is of course way too much, but it would be great if they were a little more even in Vietnam, where it's still a little bit more like this. So that's where the nurses really need the doctors to help advocate for them to be more like this. Okay. Thì như vậy là vào thời kỳ kháng chiến chống Pháp, thì vào thời kỳ này các bạn sẽ thấy rằng là có cái sự phân biệt rất là rõ ràng giữa vai trò của người bác sĩ và người điều dưỡng. Đặc biệt là vào thời kỳ đấy thì cô nói hơn một chút nhá, còn hơn một chút là vào thời kỳ đấy họ sẽ đối xử với cả bác sĩ người Pháp và bác sĩ người Việt Nam mình á, thì bác sĩ người Pháp là họ cũng đã cao hơn, bác sĩ người Việt Nam mình lại là có vị trí thấp hơn, rồi điều dưỡng của mình là còn thấp hơn nữa. Thành ra là sau này khi mà bác sĩ người Pháp đi thì bác sĩ người điều dưỡng mình lại
người Việt Nam mình lại cao và điều dưỡng lại thấp, cho nên là xuất phát từ cái suy nghĩ đó nhá. Cho nên là dẫn đến ở Việt Nam mình lại có sự chênh lệch về cái nhận thức, là nói rằng là bác sĩ là cao và điều dưỡng thấp, nhưng thực sự là nó không phải như vậy, mà đó là hai ngành nghề riêng biệt trong mấy cái khối y khoa. Và ở Mỹ thì điều dưỡng và bác sĩ họ chỉ xem nhau như thế này, có thể là bác sĩ cao hơn một chút, nhưng mà họ xem nhau và họ hỗ trợ cho nhau. Cho nên là cái việc mà hiện Việt Nam mình hiện tại thì người ta đang cố gắng là làm thay đổi cái suy nghĩ đó, người ta đang cố gắng thay đổi suy nghĩ xưa của họ để là cái vị thế của người điều dưỡng họ lại có thể là chủ động và làm việc và hỗ trợ cho người bác sĩ, tức là cả hai đều có thể phối hợp với nhau, có sự tôn trọng ngành nghề với nhau. All right, so the Vietnam was resisting against France. In Vietnam, Vietnamese are so tough; they're amazing fighters. So they pushed out France. So after this, the government was like, okay, so let's open like a nursing course. So it's like very first one in 1949 because they realized they really need better trained nurses. Thì như vậy là bước sang vào giai đoạn là năm 1945 và đến năm 1954, thì vào cái giai đoạn này thì chúng có thể rằng là nó sẽ cái sự mà thành công của cách mạng tháng 8 đó nó làm thay đổi những cái cơ cấu về ngành nghề sức khỏe. Và vào thời điểm này vào năm 1949 thì các bạn sẽ thấy rằng là cái khóa điều dưỡng đầu tiên nó được thành lập, bởi vì trước đó là người ta chỉ đăng ký vào làm trở thành là những người điều dưỡng, tức là những y tá đó. Nhưng mà sau này thì phải có cái sự đào tạo, cái khóa đầu tiên là năm 1945, xin lỗi là 19. Again, more war. You win again. So in the South, after the war with America, they established the Vietnam Nursing Association. Sorry, the Nam Viet Nursing Association. So because in 1968, there was a lack of nursing care. There's only these, so they needed like a bit longer course. What they were doing before was not enough. So now they had like a 12-month full-time nursing schools were open. I mean, after this, I'm sure there was a lot of injured people, lots of soldiers dying and stuff. So they really needed more nursing. And having a nursing association is really good for nurses. They can kind of be together and kind of fight for what they need. Thì như vậy là vào thời kỳ kháng chiến chống Mỹ thì ở miền Nam ấy, các bạn sẽ thấy có một cái cột mốc. Tuy nhiên là cột mốc này thì các bạn nhớ phân biệt với một cột mốc khác tiếp theo là năm 1970 thì có sự thành lập của Hiệp hội Điều dưỡng Nam Việt, tức là nó không phải là Hiệp hội Điều dưỡng Việt Nam nữa nhá. Đấy, Nam Việt thì là năm 1970 và ở miền Nam và năm 1968 thì vào thời kỳ này bắt đầu có sự phát triển hơn về cái sự đào tạo về điều dưỡng, đó là người ta có các kết quả đào tạo về điều dưỡng full time 12 tháng trên điều dưỡng. Đấy, thì nó sẽ có cái sự thay đổi nhiều hơn về cái trình độ của điều dưỡng. Yay! Then we have finally there's peace in Vietnam, right? So since 1975, the Ministry of Health agreed to kind of treat both the North and the South, no problems. Everyone's happy again. So now they had to elevate the nursing criteria, so like a little bit more difficult for students to become nurses, not just anyone, a little bit higher education. They must finish high school, or before you don't have to. So then in 1985, they had the first Bachelor of Nursing program. Thì vào năm 1975 thì các bạn sẽ thấy rằng là khi mà nước chúng ta là hòa bình và có cái sự thống nhất về Bắc Nam, thì như vậy là vào thời kỳ này thì cái tiêu chuẩn để mà học được điều dưỡng thì nó có tiến bộ hơn, đó là những cái người mà họ phải tốt nghiệp về tốt nghiệp cấp 3, và những cái người này thì họ phải làm, tức là tham gia các cái khóa đào tạo
thì nó mới được công nhận là điều dưỡng á. Và vào năm 1985 thì đấy là một cái cột mà các bạn nhớ nhá, là vào thời điểm này thì sẽ đã có cái khóa về cử nhân điều dưỡng đầu tiên. Okay, so the Vietnam Nurses Association, on October 26th, 1990, the Vietnam Nursing Association opened its first Congress. So they have 31 members in both regions. V.T. Nguyệt Ho is the president, and there's 3 vice presidents. Then on March 26th, the second National Congress began, and now there's like an executive board of 45 members. Thì như vậy một cái cột mốc thứ hai mà các bạn cần phải nhớ đó là năm 1900, không cần phải nhớ kỹ ngày tháng ha, nhưng các bạn nhớ năm 1990 là cái năm mà cái Hội điều dưỡng Việt Nam được thành lập ha. Thì cho đến và cái người mà chủ tịch đầu tiên đó là bà V.T. Nguyệt Hồ, và cho đến nay thì nó đã trải qua 7 kỳ đại hội rồi ha. Okay, so the status of Vietnamese nurses, right? So you have about 108,113 nurses as of 2018. So now probably a few more. So about 22.6% of the health workforce. So that's so for every 10,000 people, you have 11.4 nurses. So in Vietnam, you have 95 million people. So I think this could be higher. would be better for the people if there was more nurses for less people, right? So there's a lot more physicians than nurses, which is great, but also it's better for the patients to have more nurses, right? Because 20 nurses for 20 patients for one nurse is quite high. So this is why the family has to stay with the patient. The families are not nurses, so it's a little bit more dangerous to be in the hospital because your nurse cannot do everything that she's trained to do, right? So in Australia, I had 5 patients that I did everything for the patient: washing, cleaning, feeding, medicine, walking them. I did everything. Where this is more reliant on the families to do a lot of the actual nursing care, right? So I'd love to see it improve in Vietnam. Thì như vậy là ở cái slide này thì cô Susanna muốn giới thiệu cho các bạn về một cái số liệu về điều dưỡng ha, và nó được cập nhật vào năm 2018 theo cái như giảm thống kê y tế của Việt Nam. Thì như vậy là về số lượng điều dưỡng là 108.113 điều dưỡng ở trên cả nước, và trong đó thì các bạn sẽ thấy điều dưỡng chiếm 22,6% cái lực lượng y tế, và cái tỷ suất giữa điều dưỡng người điều dưỡng và trên một vạn dân đó là 11,4, và điều dưỡng trên bác sĩ là 1,2. Thì như vậy các bạn thấy tất nhiên là cái con số này nó có thay đổi rất là nhiều qua thời gian, và cái tỷ lệ giữa điều dưỡng và bác sĩ này cũng là giảm xuống rất là nhiều. Như vậy là nó là một tín hiệu tốt. Tuy nhiên là ở Việt Nam mình thì các bạn sẽ thấy trên thực tế là người điều dưỡng họ phải chăm sóc là rất là nhiều người bệnh, thậm chí là đến 20 mấy người bệnh, thì cái số lượng công việc của họ rất là lớn, và cái đòi hỏi là phải có tăng để số lượng điều dưỡng lên để mà làm giảm được cái khối lượng công việc trên cho điều dưỡng hiện tại. Như vậy cô Susanna có nói là ở Canada, ở Australia thì như vậy là cái tỷ lệ, tức là cái số lượng người bệnh ở trên một đầu điều dưỡng là khoảng từ 5 đến 6 người bệnh thôi. Thì như vậy là họ sẽ có cơ hội để chăm sóc toàn diện hơn cho người bệnh, và nó đảm bảo an toàn trong chăm sóc người bệnh hơn là cái việc một điều dưỡng chăm sóc quá nhiều bệnh nhân ha. Thì nó rất là vất vả cho điều dưỡng, và thứ hai nữa là không đảm bảo được cái sự chăm sóc toàn diện cho người bệnh. Okay, so as compared to the other like Asian countries, so like for example in Brunei, they have
Is that a one? Or is that I think it's 80. I think it's 80. 80.5 nurses compared to the 10,000, whereas Vietnam has about 12. All right. Cambodia, Cambodia is not doing very well. Only about 8 nurses for 10,000 people. Not a lot. Indonesia, 13. Laos, 8. Again, Malaysia, 32. Myanmar, 10. Philippines, 12. Singapore is doing very well, 57. Thailand, 20. So a lot of countries come to our faculty to try to get our nurses to go to their country, because there's so many old people. Like in Japan, they have so many elderly people, not enough nurses. No one wants to be a nurse there because I think they work like 80 hours a week or something. They work so hard, so they don't want to be nurses. So their old people are just dying alone in their houses because they build facilities, but no one to take care of them. So they try to take our nurses to Japan. But it's because of the way Vietnam certifies or doesn't certify their nurses, it's a little more difficult for them to go to Japan, for example. Singapore also wants our nurses. I think we had maybe Thailand as well. Oh, just not enough nurses in the world, actually. In America too, they're always desperately needing more nurses. Yeah. Thì như vậy là ở trên cái bảng này là sự so sánh giữa cái tỷ lệ tỷ suất về điều dưỡng hồi sinh ở trên 1.000 dân, xin lỗi là trên 1.000 dân, thì các bạn sẽ thấy rằng là ở Brunei là có cái con số là tổ chức là cao nhất, và sau đó là Singapore, rồi Malaysia, Thái Lan, vân vân. Thì những cái nước này là có cái tỷ lệ nó đạt cũng là khá là cao. Và Việt Nam chúng ta thì ở cái mức vẫn còn là ở mức thấp, nó tương đương với là Philippines. Thì chúng có thấy rằng là hiện tại ở Philippines hay là ở Việt Nam thì vẫn có đối mặt với việc là người ta xuất khẩu điều dưỡng. Bởi vì là ở các cái nước ví dụ như là có sự gia hóa về dân số như là ở Nhật Bản chẳng hạn, thì như vậy là họ sẽ cần rất là nhiều điều dưỡng đến để mà chăm sóc cho người già của họ đó, khi họ bị gia hóa dân số. Thì như vậy là cái tỷ lệ điều dưỡng ở Việt Nam nên nó sẽ có cái sự giảm đi, bởi vì là có cái sự xuất khẩu rất là nhiều. Tuy nhiên là ở Việt Nam nên về cái bằng cấp thì nó vẫn chưa là đạt cái chuẩn của quốc tế bằng Philippines, dẫn đến việc là cái xuất khẩu về điều dưỡng ở Việt Nam nên nó sẽ khó hơn rất là nhiều. Cho nên là hiện tại thì nó sẽ có nhiều cái có sự thay đổi trong cái cơ cấu cũng như là cái đào tạo về điều dưỡng ở Việt Nam mình thì nó đạt cái yêu cầu của thế giới. Và như vậy là cô Susanna cũng có nhận định về cái điều dưỡng ở Singapore hay là Brunei chẳng hạn, thì họ cái thứ nhất là số lượng của họ đạt khá cao, thứ hai nữa là cái trình độ của họ, cái bằng cấp của họ nó rất là tốt và được cái công nhận ở trên thế giới. The Philippines, they actually train a lot of nurses, but they all leave the Philippines. So in Australia, there's Filipino nurses everywhere. In America too, everywhere they have the Filipino nurses because they don't want to stay in the Philippines. So, but they're training, they learn English from a young age. When they're finished with their certification, they can move to other countries quite easily. And they just do like a 3-month course in the new country, and then they're certified. The English become the second language. Yeah. It's not the foreign language. Right, that's right. Thì như vậy là ở Philippines thì cái số lượng điều dưỡng nó cũng thấp, là bởi vì là nó xuất khẩu đi khắp các nước trên thế giới, đặc biệt cô nói ở Australia chẳng hạn, thì cái số lượng điều dưỡng ở các cái bệnh viện là tỷ lệ người Philippines rất là cao. Đấy. Thì bởi vì là người Philippines là họ có sử dụng ngôn ngữ tiếng Anh giống như là tiếng mẹ đẻ, là ngôn ngữ thứ hai rồi, chứ không phải là ngôn ngoại ngữ giống như mình nữa. Thành ra là nó rất là tiền cho cái người Philippines, là họ không muốn làm ở trong nước, họ đi làm ở nước ngoài đó,
là về cái việc là họ có thể kiếm được nhiều tiền, thứ hai nữa là họ mở mang hơn, nên họ tỷ lệ điều dưỡng ở trong nước nó bị thấp, không phải là cái y tế trong nước nó thấp thôi nhá. All right, so in 2018, the Vietnamese government kind of stopped having this like kind of associate 2-year level degree. So nurses with the 2-year degree had to come back to school to get a bachelor's degree because they cannot have these nurses in the hospital any longer. So I feel sorry for them to come back to school, but they want all the nurses to be fully bachelor kind of trained. And then, so in 2025, all those 2-year degree nurses cannot work in the hospital any longer. So they have time to finish their degree if they want. And now they have master's training courses. So in Ho Chi Minh, Hanoi, Nam Dinh, our university partnered with a Taiwanese university to get master's trained nurses here and in Hue. But we don't have a doctorate nursing program yet because I think there's not enough nurses in Vietnam that want to have doctorates. I think they would rather kind of stay at home with the family, or they just don't, they're not really interested in it very much here. So they have to go outside the country. Thì một số điểm mà cập nhật về cái tình trạng, tức là tình hình đào tạo về điều dưỡng ở nước ta ha. Thì như vậy là vào năm 2018 thì chúng ta coi như là ngừng đào tạo về cái cấp bậc là điều dưỡng mà gọi là trung cấp ha. Như vậy là những người điều dưỡng trung cấp và đại học thì họ sẽ như thế nào? Như vậy là hạn của họ là 2025. Thì những cái người mà học trung cấp hay là cao đẳng này họ phải học lên cái nâng cấp cái bằng cấp của họ lên là đại học ha, lên đại học. Thì những cái người trung cấp là phải lên cao đẳng rồi là lên bằng đại học. Và như vậy là ở trong nước chúng ta thì có cái việc đào tạo về thạc sĩ điều dưỡng thì nó là tương đối mới, vào trong vòng khoảng 5 năm trở lại đấy thôi, là còn tương đối mới. Thì ở trường của chúng ta thì có đào tạo về thạc sĩ điều dưỡng là bao nhiêu là được 2 khóa rồi ha, từ năm 2017 cho đến bây giờ. Thì đấy là một cái bước nhảy vọt, bởi vì các bạn thấy rằng là trong cái danh sách mà những cái nơi đào tạo về thạc sĩ điều dưỡng thì trường đại học Duy Tân là một cái trường tư nhân, nhưng mà lại thành lập cái khoa điều dưỡng thành lập chỉ có được 9 năm thôi, nhưng mà chúng ta đã đào tạo được thạc sĩ, và với sự hợp tác với một trường ở Đài Loan, và tương lai chúng ta sẽ có đào tạo về tiến sĩ hợp tác với Hàn Quốc. So just one thing about the master's training here is not quite the same as like a master's in America. So the nurses with a master's in America, they're almost doctors because they're trained a lot in the technical skills, and they do a thesis, and like when they're finished they can prescribe medicine, not all medicine, but they can prescribe a lot of medicine, do stitches and a lot of more technical procedures, where in Vietnam it's more of a research based, so they can teach. Is that right? It's similar to the advanced practice. Yeah, I think so. Yeah, we call them nurse practitioners. Yeah. So that's from the teacher and teacher from Madam. Yeah. I think we have the same system. Như vậy cô Susanna có thêm một cái thông tin là ở Mỹ chẳng hạn, thì như vậy ở Mỹ thì người điều dưỡng họ học master ấy, thì như vậy là họ học xong á, thì cái bằng cấp của họ là xem giống bác sĩ ấy. Tuy nhiên là người điều dưỡng họ có thể là kê những cái thuốc cơ bản, cũng khá nhiều thuốc cơ bản đang xem với điều dưỡng với bác sĩ thôi, và người ta gọi cái điều dưỡng này là điều dưỡng thực hành nâng cao. Thì những người có bằng về điều dưỡng thực hành nâng cao đó, họ chủ yếu là tập trung vào vấn đề lâm sàng và họ có làm luận văn. Nhưng mà ở Việt Nam mình và một số nước châu Á thì cái điều dưỡng thạc sĩ này lại tập trung vào vấn đề học thuật. Như vậy là bên họ là có thiên về gọi là lâm sàng nhiều hơn. All right.
So just a few questions. We didn't teach you about some of these people. So who was one of the first women to enter the male-dominated world of nursing? Remember her name? Bí. Các bạn nói to lên nha. Phoebe, yay, good job. Yes, that's right. So Phoebe was one of the first ones. Florence, she kind of was too, but she's more of our founder. Okay. Oops. I already told you on accident. So the founder of the nursing world is Florence Nightingale, okay, who's our girl. She actually, when she was nursing, she actually got quite sick from her patients, and that's what killed her in the end. Yay, good job. All right, so when is International Nursing Day? C, yeah. Well done, everyone. Good job. Yes. So next year, I think we need to have a big party for all the nurses. Okay, good job. So do you want to take attendance? Can we take like a 5-minute break? And then take attendance? Đi uống nước đấy nha. Ăn khát nước, đi uống nước nào. 5 phút đấy. 5 phút mình quay trở lại bài thứ 2. So I kept talking more. I was like, killed some time.
I really like this lesson, nursing process lesson. It's flexible. But it's not quite the same without the students in the room. Yeah. Are you sure you don't want to just come to my house? Is me? Yeah. I should want to stay at home. I thought you were coming here. Oh, yeah. Just stay at at home. the daytime. Okay. Yeah. Me and Miss Hanh, we divide like a half time stay in the office. Yeah. So choose Sunday that I have class. So it's easier for me. Yeah. Both. That's good. Must be so boring by yourself here. For you. It's only. So tonight I will start the meeting, right? Okay. All right. So now we're going to talk about the nursing process. Okay. So the nursing process is a systematic approach to nursing care. Okay. So we need to do things kind of in order that makes sense, right? So these key components, we have assessing, diagnosing, planning, implementing, and evaluating. So easy way to remember is ADPI, okay? I would really remember this because the chances of it being on the test are quite high. So ADPI. So the difference between the nursing diagnosis and a medical diagnosis. You doctors will do a medical diagnosis. The nurses have their own diagnosis. Okay, so that we'll talk about that later when we go through this one, right? But it is different. Okay? So each step is unique and continual process. So sometimes they can happen like step by step, but sometimes they're kind of like a little bit joined together, right? Thì như vậy là quy trình điều dưỡng là gì? Là bài thứ hai các bạn sẽ tìm hiểu về nó. Thì nó được xem như là một cái quy trình mà tiếp cận của người điều dưỡng mà nó sẽ được hệ thống hóa, bởi vì nó sẽ gồm rất là nhiều bước. Xin lỗi là gồm 5 bước, và 5 bước này nó sẽ có như là nó sẽ phối hợp với nhau tạo thành một cái vòng tròn liên tục. Và 5 cái bước này là thì các bạn sẽ thấy ở dòng thứ hai đó mà đấy là dẫn động từ. Đôi khi các bạn sẽ các cái quy trình điều dưỡng mà nó hiển thị ở dạng dẫn từ, ví dụ như là assessment, rồi cái ví dụ như là implementation chẳng hạn, thì các bạn sẽ thấy rằng là nó sẽ tương tự như nhau rồi hết, thì nó không có ảnh hưởng gì hết. Và nó được viết tắt là apply đó, là 5 bước của quy trình điều dưỡng. Và 5 cái bước này thì các bạn sẽ thấy rằng đôi khi nó sẽ có sự phối hợp với nhau, tức là nó lồng ghép vào nhau, hoặc nhiều khi thì nó là tách bạch, nhưng mà nhìn chung nó một bước nó sẽ tương ứng với một cái thời điểm nào đó, nhu cầu nào đó của người bệnh, thành ra là nó là gọi là unique nó là duy nhất, tức là nó sẽ tương ứng vào một thời điểm nào đó thôi, chứ không phải là sử dụng cái bước đó cho toàn bộ quá trình chăm sóc người bệnh. Nó sẽ phụ thuộc vào các cái thời điểm mà các bạn tiến hành chăm sóc hay các bạn tiến hành điều trị cũng sẽ có tùy vào thời điểm không phải là một thời điểm nó sẽ tồn tại mãi mãi, thì đấy là vì thế mà người ta nói là unique. Okay, so assessments, right? So these are quite important. So first we have data collection, all right? So this is where we get the facts, right? So we have their history, so medical, surgical, social. So for social, we're talking like, do they have money? Are they poor? You know, what are their kind of like living conditions like? Previous medical records. So like, do they have allergies? Have they been to the hospital many times for the same thing, right? This is when we would talk to the patient, find out what's wrong.
take the vital signs, right? And then we have to organize and prioritize what's happening, right? So doctors, you will do your own kind of history taking and this kind of thing, but this is what the nurse's kind of job is as well. Bây giờ chúng ta sẽ sang cái bước là chúng ta thu thập về các cái dữ liệu, dữ liệu. Thì như vậy là nó sẽ gồm có 5 cái loại hình dữ liệu mà các bạn chú ý. Thứ nhất là lịch sử về người bệnh. Thì như vậy là giống như tiền sử và bệnh sử vậy đó. Thì như vậy là nó sẽ gồm có 3 khía cạnh là về nội khoa, medical, surgical, ngoại khoa và là về cái vấn đề về xã hội. Và tiếp theo nữa là các bạn sẽ xem cái tiền sử của người bệnh đó, previous medical record là tiền sử của người bệnh. Và cái thứ ba đó là các bạn sẽ làm giao tiếp với người bệnh nhá, nói với người bệnh, giao tiếp với người bệnh, và các bạn sẽ lấy dấu sinh tồn của người bệnh. Và cái thứ tư là các bạn sẽ phải có cái sự hệ thống hóa, các bạn sắp xếp lại và các bạn có nó theo cái thứ tự ưu tiên. Thì như vậy đấy là cái việc mà các bạn sẽ tiến hành khi các bạn thu thập dữ kiện ở người bệnh. Okay, so we have a few different kinds of assessment, right? So we have our initial. So this is our first assessment. So this is a full body assessment when the patient is admitted. So we always do head to toes, making sure we check everything. Maybe the patient is complaining of stomach pain, but we still need to check the rest of the body just in case, all right? Then a more focused one, all right? So you check the whole body, but now the patient is complaining of pain, maybe on their right lower side. So now we can focus exactly on that problem, right? Then we have emergent, right? The CAPCU, more emergency one, acknowledging life-threatening conditions. So we talk about the A, B, C's. So the airway, the breathing, and our circulation, right? So airway is always the most important before anything else, because if this is blocked, then the patient is dead. Okay, no matter if they're bleeding somewhere else, if this is blocked, they're dead. Then we have the time lapsed, so comparison over a length of time. So during our initial assessment, maybe they have high blood pressure, it's 170/90, but now each day it's getting a bit better, they're taking more medicine. We can see, okay, this is how far they've come. Or it's getting worse and worse and worse and worse. So it's always important to compare what's happening from when they first get there to maybe hours or maybe days, what's happening. If we have a board, right? Yeah. Oh, I wish we had a board. Yeah. Thì như vậy là đối với phần mà nhận định ấy, sau khi các bạn đã lấy được cái số liệu từ người bệnh, thì như vậy là các cái loài, tức là khi mà chúng ta nhận định người bệnh, chúng ta sẽ nhận định như thế nào? Thì như vậy là đầu tiên các bạn sẽ phải nhận định người bệnh ở cái tổng trạng toàn thể là gọi là initial, tức là ban đầu đó các bạn phải nhận định toàn thể người bệnh. Rồi sau đó các bạn sẽ focus, tức là giống như khi các bạn khám y khoa chẳng hạn thì các bạn cũng nhìn tổng thể, xong các bạn sẽ tập trung vào cái vị trí mà người bệnh họ sẽ đau nhiều hơn hoặc là có vấn đề nhiều hơn. Thì cái thứ hai là mình focus. Và cái tiếp theo nữa là các bạn sẽ chăm chú vào các cái dấu hiệu mà nó sẽ có cái ý nghĩa làm nó ảnh hưởng đến tính mạng người bệnh hoặc là nó nghiêm trọng, đe dọa, có tính đe dọa. Thì đấy là gồm có đường thở, rồi hô hấp và tuần hoàn. Như vậy là 3 cái vấn đề đó nó sẽ đe dọa đến tính mạng của người bệnh thì chúng ta sẽ chú ý nhiều hơn. Và tiếp theo nữa là nó gọi là time lapse này là tức là nó sẽ nói là đến cái sự diễn biến chúng ta chú ý về diễn biến. Thì như vậy cô sẽ đưa ra một ví dụ là khi người bệnh mới vào thì huyết áp có cao như thế này, nhưng mà sau quá trình điều trị ví dụ 1 ngày 2 ngày dùng thuốc chẳng hạn thì huyết áp của họ sẽ có giảm xuống. Hoặc là thân nhiệt của họ ban đầu vào là như thế này, nhưng sau đó nó sẽ tăng lên vì do nhiễm trùng hoặc vân vân, nó sẽ tăng lên. Như vậy là
cái dòng thời gian, cái diễn biến này chúng ta theo dõi nó để chúng ta xem rằng là quá trình chúng ta điều trị hay quá trình chúng ta chăm sóc người bệnh thì các cái dấu hiệu đó nó sẽ ổn hay là nó sẽ bất ổn ha, gọi là cái loại hình mà chúng ta cần phải nhận định. Okay, so so many things. So we have two different kinds of data. All right, so we have subjective and objective. So subjective are these kinds of one. All right, so it's more of your opinion, your feelings about things. Okay, like I am so okay. Yeah. Okay, so subjective. All right, so we have something like, oh, I'm so anxious. Right, anxious is like so worried. Ooh. All right, or my pain, like now, right, is 10 out of 10. Okay, this is very, very subjective because maybe if you cut me, ooh, it hurt 10 out of 10, but maybe for you, no, it's okay. Just a little pain is nothing. It depends on each person, how much pain they can take. All right, my chest, so this is the chest. Oof, my chest hurts, right? This is good information, right? But it's also subjective. Okay? I'm so scared of needles, right? Scared, like so, right? The needles, right? So scared, okay? Or oh, I feel better, good now, right? Or I feel like throwing up, right? Like you're so nauseous, you feel like throwing up. It's all good data, but it is very, very subjective. Whereas objective, okay, are the numbers, all right, or the exact locations. No opinion here. So for example, the patient is a 57-year-old female. Okay, you cannot think this is what it is. Okay, she's 57 years old, not, oh yeah, I think I'm 57, I don't know. No. We have numbers here. Their height, so how tall they are, pretty tall, 172 centimeters. The weight, okay, the kilograms, 80 kilograms. Not too bad, right? Okay, so here we have the right. So anterior means the front, posterior is the back. So the right anterior patella, the patella is their knee. All right, so that's where they're having problems or it's going to be removed, replaced. Okay, good information for maybe the surgeon. 750 milliliters of pale yellow urine. Urine is the nuktiu. This is how much they had. Okay, we cannot think about this. It's facts. The nurse measured it. Okay, now I have 750 mils of pale yellow urine. Okay, the left lateral chest. So here we have on me, this is my left. So this is my chest. So then lateral means to the side. So their pain is going to be like here, right? So, or the wound or where the doctor needs to cut, all right? So we have all of these things. The vital signs are objective, right? Anything that you can measure or physically see, okay? Thì như vậy tiếp theo có hai khái niệm mà các bạn cần phải nhớ ha. Để sau này các bạn học về thăm khám của y khoa thì các bạn sẽ rõ hơn nhiều ha. Thì như vậy đó là cơ năng và thực thể hay là chủ quan và khách quan. Như các bạn nhớ là chủ quan là cơ năng và khách quan là thực thể, được chưa? Đó là hai cái từ mà các bạn sẽ gặp rất là nhiều. Thì về cơ năng chủ quan thì các bạn sẽ thấy rằng cái từ cơ năng này xuất phát từ một cái từ tiếng Hy Lạp. Thì như vậy nó nói đến việc là những cái cảm giác bản thể của chính cái người mà họ nói ra, chứ còn ví dụ như người ở ngoài thì họ sẽ không có cảm nhận được điều đó, mà chính cái người mang nó sẽ nói ra. Ví dụ như các bạn sẽ thấy rằng là ví dụ thứ nhất là tôi cảm thấy
lo lắng ha. Lo lắng thì chính như người nói họ mới biết là lo lắng như thế nào và nói ra thôi. Hoặc là tôi cảm thấy đau 10/10, tôi cảm thấy đau tới mức là kinh khủng. Tuy nhiên là có thể đối với một cái tổn thương nào đó cô Susanna cảm thấy là đau rất là nhiều, cái khả năng chịu đau của cô ấy là kém, cô ấy cảm thấy đau rất là nhiều. Nhưng mà đối với cô thì một cái đau như tương tự, tổn thương tương tự, nhưng cô chỉ cảm thấy đau khoảng 6/10 chẳng hạn, thì nó lại mang ý nghĩa là chủ quan của cô Susanna nhá. Rồi ví dụ như là tôi đau ở cái ngực, tôi đau ngực nhưng chẳng biết đau ở ngực ở chỗ nào hết ha. Hoặc là tôi rất là sợ kim, sợ rồi tôi cảm thấy là tổn thương rồi, nhưng mà tổn thương rồi cũng chẳng biết tổn thương rồi là thế nào hết á, không cụ thể, không có cái thước đo gì cả. Hoặc là tôi cảm thấy là buồn nôn ha. Thì tất cả những cái ví dụ đó là nó ví dụ cho cái cơ năng hay là cái chủ quan ha. Tiếp theo chúng ta qua thực tế, tức là khách quan. Khách quan là gì? Các bạn sẽ đo lường được, nó sẽ rất là cụ thể. Ví dụ như là người bệnh mà họ nam mà 57 tuổi thì rõ ràng họ 57 tuổi đúng không? Và hoặc là họ cao 1m72, nặng 80 kg, hoặc là họ có những cái đau ở bên phải, ở phía trước xương bánh tre ở bên phải chẳng hạn, thì nó là một cái đau rất là cụ thể, một vị trí cụ thể. Rồi là người này họ có thể là đo lường được 750 ml nước tiểu vàng trong chẳng hạn, vàng nhạt chẳng hạn. Hoặc là họ sẽ có cái cơn đau ở phía bên ngực phải chẳng hạn hả. Lateral means to the side. Yeah. Thì phía bên ngực phải chẳng hạn. Đấy. Thì đấy là những cái triệu chứng mà các bạn xác định được ha, rất là rõ ràng, không mơ hồ và không mang ý nghĩa là người ta khai thì mình biết mà mình khám phá được, thì mình gọi là thực thể hay là còn gọi là khách quan. Nên các bạn nắm được chưa? Các bạn có hỏi gì không? Các bạn có hỏi gì về cái cơ nắm thực thể này không? Rồi bây giờ mình qua ví dụ hết, qua một cái bài tập nhỏ nhỏ để các bạn làm hết. Okay, so now we're going to practice. So now I want you to talk. Don't just put in the chat your answer. I want you to just say your answer. All right? So tell me, is it subjective or objective? All right? Ooh, the patient is so tall, looks so good. Right? They look so good. Is this subjective or objective? Subtractive. Subtractive. Subjective. Em nói to lên tiếng thôi. It is subtractive. Yes, it's subjective. Maybe, ooh, I think the patient is so beautiful. And you're like, ooh, no, calm down. They're not beautiful, they're ugly. Okay, this is opinion, right? Okay, this one here, oof, my face, oof, really hurts. Now, is it subjective or objective? Subjective. Yeah, it's subjective, right? Easy. I feel nauseated, right? Well, I'm gonna throw up, right? I feel nauseated. Is this subjective or objective? Subjective. Yeah, subjective. Okay. The weight is 76.3 kilograms. Subjective or objective? Objective. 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 Good. Okay, they have redness across their lateral chest. A column there? Some student they will talk. Oh, okay. So many times let's have it just Yeah. Okay, now we're going to call on you. All right, so don't say anything unless we say your name. Okay, so we have redness across the lateral chest. So now they've got this big red patch here. Okay, so how about Trenti-I-un? Do you think it's subjective or objective? Bạn An à, Ai An à.
em là Ái ân đó cô. hả? Ái ân là cô. Ái ân thì cô thì an hả? Objective. Yeah, Objective hả? objective. Yeah, that's right. You can see that they have redness. Okay. My pain in my leg is 6 out of 10, 6 over 10. Duan T. Quinn, do you think it's Quinn? Yes, I think it's subjective because it's my pain. Yeah. That's exactly right. Right? Pain is subjective. Here we have the vital signs. So the blood pressure is 126 over 89. The heart rate is 77 beats per minute. The respiration rate is 16. The temperature is 39.8 degrees Celsius. Okay, so yeah, Bao, you think this is subjective or objective? I think objective. Yeah, it's objective. We have a blood pressure cuff. We can count, we can physically see what's happening, right? So here, they're mostly okay, but now they have a fever, right? This is always my problem, or the opposite, is very, oh, it's so cold in here. Maybe I feel so cold. Yup, ha. Do you think it's subjective or objective? Subjective. Subjective. Yeah, it's subjective. Thank you. Right? Maybe I think it's so cold and she thinks it's so hot. The patient has a right abdominal. So abdominal is this area here. So this is right abdominal incision. So this incision means the doctor or the surgeon cut here. Okay, not she didn't cut me, it's the doctor cut me. Okay, so Min Bao, you think it's subjective or objective? Objective. Objective, excellent. All right, so the blood pressures, well, they've been okay. You think Tien Ho, you think it's subjective or objective? Hậu trả lời nào Hậu? I think objective. You think objective? Okay, I'm going to tell you, I'm trying to trick you here. So this is subjective. Okay, blood pressures have been okay. So maybe I think they're okay, but maybe the other nurse is like, no, not okay. Maybe this is the blood pressure, but maybe before it was 190 and now it's dropped suddenly to 126, okay? This is someone's opinion. So if your nurse tells you, oh, that's okay. No, we don't accept this. We need to have, for blood pressure and vital signs, needs to be objective. The blood pressure was 126 over 89, and 1 hour ago is 190 over 70, all right? So that way we know, okay, it's actually really dropped, because this can be quite dangerous to have such a sudden, huge drop like that, right? So we never want to say okay. We can say like within normal ranges or something like this, but it's always better to use the actual numbers. So then you, the doctor, can determine, yes, this is actually okay or not, right? Thì như vậy là vừa rồi các bạn đã thực hành về phân biệt giữa là triệu chứng cơ năng và triệu chứng thực thể hay là chủ quan và khách quan ha. Thì các bạn có nhận mình làm một vấn đề nữa, một lần nữa ha, là cơ năng hay là chủ quan là những cái đúng với nghĩa của từ đó là chủ quan, có nghĩa là cái cảm giác bản thể của một cá nhân nào đó khi họ nói ra cái cảm giác của họ á.
Còn lại khách quan, nó đúng với từ khách quan có nghĩa là các bạn phải đo lường được, bạn phải chứng minh được. Ví dụ đau là đau ở đâu hả? Rồi ví dụ như là huyết áp mà nếu như mà have been okay đó là ổn thì ổn là như thế nào, là về nó phải thể hiện ở cái con số như thế nào gọi là ổn, thì đó mới trở thành là cái khách quan. Cho nên là trong cái quá trình các bạn ghi nhận thông tin ở người bệnh á, ban đầu lúc nào các bạn cũng sẽ bắt đầu bằng khách quan hết, tức là các bạn sẽ ghi nhận thông qua cái lời khai của người bệnh, thông qua cái các bạn quan sát. Ngay sau đó các bạn sẽ tiến hành thăm khám cụ thể cụ thể, và các bạn lấy các cái số liệu cụ thể để các bạn đưa ra được cái chẩn đoán phù hợp, hoặc là đưa ra cái định hướng cho cái chẩn đoán thì như vậy nó sẽ có hai cái giá trị này, nó sẽ có cái sự phối hợp với nhau. Bởi vì đôi khi các bạn sẽ nhận được khách quan, nhưng ví dụ như buồn nôn chẳng hạn nó chỉ là khách quan thôi, các bạn cũng biết đo lường cái buồn nôn như thế nào, nhưng mà các bạn có thể đo lường được chất nôn nó là chủ quan. Thì như vậy là hai cái đó nó có thể phối hợp với nhau nó không phải là chủ và khách quan là sai, mà chủ quan là đúng đâu nó phải phối hợp với nhau, các bạn chú ý. Any questions about these? I think you got them. Okay, so now we need to take this data and interpret, right? So what does this data mean? All right, so then the nurses can make their diagnosis, you doctors can make your diagnosis, and we work together, all right? Thì bây giờ sau khi các bạn đã ghi nhận được các cái số liệu, các cái thông tin ban đầu nhá, thì bây giờ các bạn làm sao mà các bạn sử dụng các cái số liệu đó, các cái dữ liệu đó, các bạn gọi là mình thuyết minh nó ra được thuyết minh ra được một cái gì đó có ý nghĩa. Thì bây giờ mình sang bước thứ hai. Okay, so we have our nursing diagnosis here, right? So the nurses must make a response to the illness, right? So we're responding to the symptoms, what is happening. You doctors, okay, will make your medical diagnosis. So you get to identify the specific disease process, what is happening. So if they have a lot of diarrhea, you get to find out why they have all this diarrhea. As nurses, we just need to manage the symptoms so the diarrhea doesn't turn into something else, maybe spreading to the next patient and the family, this kind of thing, or the patient is losing a lot of fluids and becomes dehydrated, this kind of thing. So we're just managing the diarrhea, and you get to find out why. Yeah. Thì đây là một cái lời giải thích cho việc là người ta nói rằng là điều dưỡng và bác sĩ đó là hai cái thực ra là hai cái khía cạnh mà nó khác nhau ở trong y khoa. Nhưng nó không có phải là phụ thuộc vào nhau, điều dưỡng không phụ thuộc vào phía y khoa bác sĩ. Bởi vì sao? Các bạn sẽ thấy rằng là chẩn đoán điều dưỡng có nghĩa là nó sẽ tập trung vào phản ứng của người bệnh đối với bệnh tật. Và thứ hai là chẩn đoán về y khoa thì nó sẽ tập trung vào việc là chúng ta xác định bệnh hoặc là một quy trình, tức là một quá trình bệnh lý nào đó. Ví dụ như người bệnh họ bị là tiêu chảy, được chưa? Thì như vậy bên y khoa là phía bác sĩ, bên phía các bạn sẽ tập trung vào việc là tìm hiểu về nguyên nhân nha, và những cái vấn đề xoay quanh về điều trị của người bệnh là gì, bị tiêu chảy đó, được chưa? Phía điều dưỡng thì họ sẽ tập trung vào một khía cạnh khác là phản ứng của người bệnh đối với tiêu chảy là gì. Ví dụ tiêu chảy nó dẫn đến là người bệnh họ sẽ bị mất nước, điện giải, hoặc là người bệnh họ sẽ có thể là phát tán cái mầm bệnh trong cái tiêu chảy, trong cái phân đó đi những cái khu vực khác, hoặc là có thể là bị nhiễm trùng chéo vân vân. Đấy, thì như vậy các bạn sẽ thấy rằng là hai cái mảng này nó sẽ phối hợp với nhau, một bên là điều trị, một bên là chăm sóc và tập trung vào các phản ứng của người bệnh đối với bệnh lý. Đấy, thì các bạn có thêm một cái nhìn khác hơn và cụ thể hơn đối với cái ngành nghề và đặc biệt là trong cái chẩn đoán phân biệt giữa chẩn đoán điều dưỡng, chẩn đoán y khoa. Okay, so for our nursing diagnosis, we make two kinds. So we have our actual one. So this patient has this problem, but
We also have an at-risk nursing diagnosis. So this one is like maybe they're 90 years old and their mind is not the best. So they are at risk of falling or pressure injuries, this kind of thing. So we need to be aware of what could happen to them as well. Thì như vậy trong chẩn đoán điều dưỡng thì các bạn sẽ thấy có hai vấn đề ở trong chẩn đoán điều dưỡng, đó là chẩn đoán hiện tại gọi là actual và chẩn đoán về nguy cơ là at-risk. Thì như vậy là các bạn sẽ thấy rằng có những cái chẩn đoán nó mang ở ý nghĩa tức thời. Tại hiện tại người bệnh có những cái phản ứng đó, người bệnh có những cái nhu cầu đó. Tuy nhiên là có thể người bệnh sẽ gặp những cái vấn đề ở trong tương lai nếu như chúng ta không có đảm bảo chăm sóc tốt ở hiện tại, nó sẽ xuất hiện ở tương lai. Thì cái at-risk này nó chính là cái nguy cơ ở tương lai tiềm ẩn có thể xảy ra đó. Cho nên là trong chẩn đoán điều dưỡng các bạn sẽ thấy tồn tại hai cái khái niệm, đó là chẩn đoán hiện tại và chẩn đoán nguy cơ. Okay, so let's go through. So we have our nursing diagnosis. So I changed in medical slang, we just put a DX. All right, so we have the diagnosis. So this is the etiology, means it's related to. So basically, why is this happening? And then we go through signs and symptoms. Okay, so as evidenced by, then we have our subjective or objective data. All right, so let's go through an example. Okay, so we have deficient fluid volume. So this means they do not have enough fluid in their body. Okay, so this is related to vomiting. All right, so they're vomiting. We know as nurses, they do not have enough fluid in their body because of this. All right, so as evidenced by, right, as evidenced by emesis, so this is the vomit, okay, that's coming up, 1,500 milliliters in 24 hours. All right, so then when the patients vomit, they're in a bowl, in a bag, something, so that the nurse can measure how much is coming out of them. Diarrhea is a little tougher to measure, but vomit is quite easy. So this is a great little nursing diagnosis. We have what is happening because of this, right? Thì như vậy là trong cái chẩn đoán hiện tại thì các bạn sẽ thấy có 3 vế, được chưa? Vấn đề gồm 3 vế. Thứ nhất là các bạn sẽ có một cái vấn đề chẩn đoán về điều dưỡng. Thì cái vấn đề chẩn đoán này nó sẽ có trong một cái quy định nhất định. Ví dụ như là các bạn thấy rằng là người bệnh này họ có nôn nhá, họ có nôn, thì cái vấn đề đầu tiên ở phía dưới ví dụ các bạn nhìn vào ví dụ ha, thì người bệnh họ sẽ xảy ra cái việc là giảm về thể tích dịch, giảm về thể tích thì giống như là mất nước đó, gọi là từ của chúng ta là mất nước. Thì như vậy là cái từ mất nước đó chính là cái từ vấn đề đầu tiên của chẩn đoán điều dưỡng. Và thứ hai nó sẽ được nối bằng một cái nguyên nhân, đó là liên quan đến cái gì. Chúng ta sử dụng từ related to có nghĩa là liên quan đến vấn đề gì đó, liên quan đến nôn, thấy chưa? Thì như vậy là nó không dùng từ do hay là nghi do gì hết, mà liên quan có nghĩa là có thể là do nôn thực sự, hoặc là có thể liên quan mình nghĩ là do nôn đó. Thì nó là từ related to là liên quan đến nôn. Và cái tiếp theo là cái bằng chứng để nói đến việc người bệnh họ nôn, họ dẫn đến là mất nước là gì. Thì bằng chứng là họ nôn gì 1.500 ml và chất nôn trong vòng 24 giờ. Thì như vậy các bạn thấy tất cả dữ kiện mà chúng ta đã thu thập được đó thì nó đều được áp dụng để làm bằng chứng cho cái chẩn đoán điều dưỡng của mình, được chưa? Cho nên là các bạn, nếu như các bạn nhận định càng rõ ràng, càng kỹ, thì như vậy là đưa ra cái chẩn đoán của các bạn càng có sự thuyết phục. Đây, thì đấy là cái thứ nhất đối với chẩn đoán hiện tại. Okay, so medical students, what do you think could cause this? Just your opinion, what causes this much vomiting? What could be a reason? Food poisoning. Okay, move this closer, I can't hear you. What did you say?
address the speaker. Oh, yeah. Oh, there we go. Okay, can you say it again? Maybe food poisoning. Yeah, food poisoning, especially in Vietnam, it's quite easily food poisoning, right? I have had this, or I had a virus that caused not this much, but almost this much. So food poisoning is a huge one, especially in the summer here. People don't cook that well, or they leave the food out and the bacteria grows on like, and I think now there's a problem with some pate that has botulism in it in Saigon, I heard. Yeah, so food poisoning, yeah, it could definitely be one. Anything else? Cái gì là không hề. So and maybe another one, maybe they are pregnant and there's a condition called hyperemesis. So they just keep vomiting and vomiting and vomiting because of the baby. It can happen. So as a doctor, you'll want to do like blood tests, maybe your urine test or a poop test. They always show a lot of things in there. Maybe they have worms, you know. So that would be your job to find out why this is happening, right? Thì như vậy là cô Susanna có hỏi là vậy thì theo kiểu cần y khoa của các bạn á, ở ví dụ vừa rồi đấy thì các bạn có thể dự đoán xem là người này họ có thể mắc cái gì, mắc cái chứng bệnh gì. Thì như vậy có bạn trả lời là bị ngộ độc thực phẩm, thì đúng là ngộ độc thực phẩm là cũng sẽ có các biểu hiện như vậy đó. Ngoài ra nữa thì các bạn sẽ thấy ví dụ như đối với phụ nữ mang thai thì họ cũng sẽ nôn rất là nhiều này, hoặc là đối với những cái người mà họ có các cái tức là bị run sán á, thì như vậy là cũng có thể là có các biểu hiện nôn rất là nhiều. Như vậy là các bạn thấy đấy là về khía cạnh y khoa hả? Thì về y khoa thì có thể là định hướng cho làm xét nghiệm máu, xét nghiệm phân vân vân, xét nghiệm chất nôn vân vân. Thì đấy là cái định hướng về y khoa. Cho nên là khi các bạn sử dụng cái chẩn đoán này không chỉ sử dụng cho chẩn đoán điều dưỡng mà các bạn có thể sử dụng công thức này chúng ta áp cho cái chẩn đoán y khoa thì đều được hết á, là giống như là một công thức thôi. Okay. Then we have at risk. So they're at risk. Then we have our nursing diagnosis related to. All right. So they're at risk for falls. So this is a different patient related to right-sided weakness. So right-sided weakness, most likely they have had a stroke. So that's your job as the doctor to find out if it was a stroke. But the nurse probably knows this too, but they just need to realize, okay, they're at risk for falls. They cannot walk on their own. They should probably have a wheelchair. They should have their family aware of this kind of thing, so we can plan. Because if they have a fall, maybe they hit their head, maybe they break their hip, and then they're going to be in the hospital for a long time. Like my grandma, she had a fall and she got pneumonia, she got a blood clot, and she died. Okay, so falls are a big problem in hospitals. So we always need to be aware of these at-risk patients. Right? Thì cái chẩn đoán tiếp theo là chẩn đoán nguy cơ. Thì cái chẩn đoán nguy cơ này như cô vừa rồi có đã nói đó, tức là nó nằm ở thì tương lai có thể sẽ xảy ra. Tuy nhiên là có một số cái nguy cơ xảy ra thì nó có thể ảnh hưởng đến tính mạng của người bệnh, ví dụ như là cả nguy cơ ngã, té ngã chẳng hạn ha. Ví dụ như người bệnh họ bị tai biến đột quỵ, tai biến chẳng hạn. Thì như vậy những cái người bệnh này đôi khi họ sẽ có cái biểu hiện là gì, bị yếu hoặc là liệt hoặc là yếu một bên cơ thể, dẫn đến cái việc khi họ đi lại họ có thể bị choáng hay hoặc là yếu quá cho nên có thể ngã. Khi mà người điều dưỡng hay là người bác sĩ đó họ nhìn ra được cái nguy cơ đó ở người bệnh thì họ sẽ có những cái hỗ trợ, sự hỗ trợ cho người bệnh để mà giảm bớt cái nguy cơ và có thể nó không xảy ra, làm cho người bệnh và họ sẽ an toàn hơn.
Còn nếu không, khi mà họ ngã thì có thể là dẫn đến việc chấn thương sọ não này, hoặc là họ có thể bị vỡ xương chậu vân vân. Thì đặc biệt đối với những người già, nếu như cô Susanna có một người thân là bà chẳng hạn là bị ngã, người bà ấy có bị thêm là cái viêm phổi và bị máu đông chẳng hạn, thì dẫn đến là bà ấy bị tử vong đó, mất do là ngã đó, chỉ một cái ngã thôi. Cho nên là chúng ta hạn chế được những cái nguy cơ trong tương lai đó thì chúng ta làm được thì quá tốt này, bao nhiêu càng tốt. Okay. So now we've done assessment, we've done diagnosis, so the AD. Now we had to identify the outcomes and our priorities. So for this patient, we had to figure out what do we want and what do we want to prevent, right? So we can make our plan. Yeah. Thì như vậy là sau khi mà chúng ta đưa ra được cái chẩn đoán đó, thì chúng ta sẽ xác định rằng chúng ta sẽ làm cái gì, xác định xem chúng ta làm cái gì và ưu tiên như thế nào. Thì chúng ta sang cái bước tiếp theo đó là bước thiết lập kế hoạch chăm sóc. Okay. So yeah, all right, so nursing interventions, what nurses are allowed to do, right? So we need to be evidence-based, not just what we think or what we've seen, actual evidence-based of what will work. Okay, realistic. It should be compatible with the patient's needs and medical care, right? We don't want to start doing things that the patient doesn't really need, you know? So there's some things that nurses can do, right? We can, if they're having like pain, we can offer like a massage or ice pack or heat pack, offer like to help walk with them, for ambulation, more frequent rounding. So that means like we are allowed as nurses to go check on that patient again and again and again, right? If they're vomiting, we're gonna wanna check their vital signs, right? Because we don't want them to go into shock. So we can maybe every half an hour, maybe every hour, keep checking on them to monitor what's happening, right? So these are basic nursing things that we're allowed to do. We don't need to talk to the doctor, right? Thì như vậy là khi mà người điều dưỡng họ đưa ra cái kế hoạch chăm sóc thì họ sẽ tập trung vào vấn đề gì? Thứ nhất là phải định hướng được cái chăm sóc đó nó dựa trên bằng chứng, có bằng chứng được nghiên cứu rõ ràng. Thứ hai nữa là nó phải thực tế. Thứ ba nữa là nó phải tức là có cái sự gắn liền với cái nhu cầu của người bệnh và cái chăm sóc về y khoa. Và thứ tư là người điều dưỡng họ có thể cung cấp những cái dịch vụ hoặc những cái chăm sóc khác ngoài cái y lệnh của bác sĩ, tức là cái y lệnh là phần phụ thuộc, còn người điều dưỡng họ có thể là chủ động làm những cái công việc khác nữa để chăm sóc người bệnh. Ví dụ như họ có thể hỗ trợ người bệnh, họ có thể là tức là hỗ trợ về vấn đề massage, về chườm nóng chườm lạnh hay là di chuyển hoặc là một số cái vấn đề thường quy khác, thì bản thân người điều dưỡng họ vẫn có thể chủ động làm được. Thì như vậy là các bạn người điều dưỡng họ sẽ phải định hướng được những cái vấn đề trong quá trình các người điều dưỡng họ làm kế hoạch chăm sóc. Okay, so we have long-term and short-term outcomes. So we have to include like how we're gonna help the patient achieve this outcome. So what do we need to do? What does the patient need to do? And a lot of times in Vietnam, what the family can help with as well. Okay, so we should also have a timeline. Is it gonna be 4 hours, 1 hour, 1 day, 2 days? What are we gonna do for this patient? All right, so make sure it's kind of realistic, or maybe just by the end of our shift, and we can pass it on to the next nurse. All right, what resources do we need? All right, is it just vital signs? Is it maybe for this at-risk person with the falls, we need a mattress that's on the floor so they don't fall out of bed. Okay, something like this. Make them very clear. They should be measurable and realistic. All right, so especially with like vital signs, are we gonna, what are the ranges we need to keep it in? And then, so the nurse can talk to the doctor about some of these as well. Like, okay, if it gets to this, then you need to do this.
right? So the nurse and the doctor can work together to make sure they're monitoring that patient, right? Thì như vậy là trong cái thực hiện xin lỗi, lập kế hoạch đó thì nó sẽ bao gồm là cái mục tiêu nhá. Mục tiêu thì nó sẽ có mục tiêu ngắn hạn và dài hạn đó. Thì như vậy là thứ nhất, ví dụ như là chúng ta sẽ bao gồm người bệnh hay là người nhà hoặc là những cái đối tượng nào đó ở trong cái kế hoạch của mình, là mình xác định là cần những đối tượng nào phối hợp với mình để mà đạt được mục tiêu đó. Rồi ví dụ như là chúng ta phải đòi hỏi thời gian bao lâu, phải cho nó cái thời gian để nó đạt hiệu quả, chứ không phải cái nào là mình sẽ có kết quả tức thời. Cho nên là có thể các bạn cho người bệnh dùng thuốc chẳng hạn, thì các bạn phải yêu cầu là thuốc đó nó có tác dụng trong bao lâu để nó làm thay đổi triệu chứng của người bệnh chẳng hạn, vân vân. Thì đó là thời gian nữa. Rồi chúng ta cần những cái nguồn gì để mà chúng ta đạt được mục tiêu đó. Ví dụ như là chúng ta cần cái chươm nón chươm lệnh, thì chúng ta cần cái túi chươm chẳng hạn rồi các cái vật liệu gì vân vân. Rồi chúng ta làm thế nào mà để cái kết quả của chúng ta đó, cái bằng chứng kết quả của chúng ta đó nó dễ theo dõi và dễ đo lường nhất. Đấy, ví dụ như là nhiệt độ bao nhiêu hoặc là huyết áp bao nhiêu, tôi sẽ làm cái gì khi gặp cái huyết áp như vậy vân vân, thì nó là có một cái số liệu cụ thể để dễ dàng follow, dễ dàng theo dõi. Đấy. Okay, so we're going to follow this patient that's been vomiting. All right, so we have our nursing diagnosis. So in that is our assessment, right? Deficient fluid volume related to vomiting is evidenced by emesis, 1,500 milliliters in 24 hours, right? So our plan, the nurse will take patients' vital signs once every hour for 12 hours straight. So here, this Q1 means once every hour, okay? So the nurse will identify signs and symptoms of hypovolemic shock. So hypo, remember, is too low. Volemic means volume, shock, right? So they're going to do vital sign assessments once every hour and notify the medical doctor, you, right, the back seat, if the systolic blood pressure is below 90 and the heart rate is above 100, right? So this, by monitoring this, we can see if they're going into shock or not, right? So that blood pressure starts getting pretty low, the heart rate has to go higher because there's not enough volume in their body. So that heart rate is really going to go up to try to push that little amount of blood through the body. Okay. Thì bây giờ chúng ta sẽ ghép những cái dữ kiện lại. Vừa rồi chúng ta qua cái bước chẩn đoán điều dưỡng thì chúng ta đã tiến hành kết hợp những cái gì chúng ta đã nhận định và chẩn đoán điều dưỡng. Bây giờ là lập kế hoạch. Và sau khi các bạn đưa ra được chẩn đoán như vừa rồi, ví dụ vừa rồi thì chúng ta sẽ lập kế hoạch là gì? Là người điều dưỡng họ sẽ phải lấy cái dấu sinh tồn của người bệnh là 12 giờ một lần. Đấy. Và sau đó là trong cái kế hoạch này của chúng ta thì chúng ta giống như là chúng ta sẽ định hình trước là cái kết quả nó sẽ phải đạt được như thế nào. Là người điều dưỡng họ sẽ là xác định được cái tình trạng, nhận định được cái tình trạng là huyết áp của người bệnh mà nó liên quan đến việc là sốc giảm thể tích này. Và trong khi mà họ theo dõi đó và họ sẽ nhận định cái tình trạng huyết áp của người bệnh là 1 giờ một lần. Và chú ý nếu như có biểu hiện của sốc giảm thể tích xảy ra thì họ sẽ phải là bảo với người bác sĩ mà phụ trách người bệnh đó. Và cái tình trạng huyết áp là có thể là huyết áp tối thiểu huyết áp tối thiểu là dưới 90 mm thủy ngân và cái nhịp tim tức là mạch trên 100 nhịp. Đấy. Thì như vậy đấy là cái dấu hiệu mà người điều dưỡng cần phải nhận định và báo ngay cho bác sĩ nếu như mà có cái biểu hiện đó. Thì đấy là những cái nằm trong kế hoạch. Các bạn nhớ là áo cam này chỉ là áo cam nằm trong kế hoạch, còn thực tế họ thực hiện như thế nào thì chúng ta sẽ qua bước tiếp theo. All right, so what do you think
the doctor should do This is the a systolic. The top one. Cái lớn này là cái huyết áp tối đa nhá. Cái huyết áp tối đa dưới 9 mm thủy ngân và nhịp mạch là trên 100 nhịp. Okay, so if you have this nurse call you and this is what's happening to this patient, what do you think that the doctor should prescribe this patient? What do you think? Can you ask again? Yeah, so this is your patient. They're starting to show symptoms of hypovolemic shock, all right? So what do you think we should do for this patient? What do you think the nurse, you're going to prescribe for this patient to the nurse? Các bạn hiểu câu hỏi của cô Susanna này. Tức là nếu như khi mà các bạn nhìn thấy các bạn là bác sĩ chẳng hạn, và các bạn nhìn thấy được cái thông tin là người bệnh họ có biểu hiện là sốc giảm thể tích, thì theo đối với vai trò của bác sĩ chẳng hạn thì theo các bạn là các bạn nên làm cái gì? I think if they don't have enough water, so we could give them more water. Yeah, basically. So this patient is vomiting, so they can't really drink water. So we would put in probably normal saline through their vein so they can not become dehydrated and go into shock, right? So we're gonna, the doctor will most likely prescribe normal saline, the nước muối, and if I was the nurse, I would ask for some medication to help them not feel like vomiting, right? Thì như vậy là nếu như trường hợp mà người bệnh có xảy ra sốc giảm thể tích thì như vừa rồi cô Susanna đã giải thích á, cái sốc giảm thể tích này nó sẽ làm cho cái huyết áp nó tụt xuống, đúng không? Như vậy là nếu trường hợp đó thì chúng ta có thể là về y khoa thì chúng ta có thể định hướng là cho người bệnh tăng cái thể tích lên bằng cách là truyền dịch, truyền nước muối chẳng hạn á. Thì đấy là một cái ví dụ thôi ha. Còn thực tế như thế nào thì các bạn sau này các bạn đã thực tế có nhiều cái nó rộng hơn nữa ha, nhiều vấn đề nữa. Thì đấy là một ví dụ. Okay, so the nurse and the patient, okay, have to work together to achieve this. And also here we got the family, right? The family can tell the nurse if the patient is like starting to feel dizzy or any of the other symptoms of the shock, right? So they can work together. Okay, so now we have implementation. All right, so when we're doing this, we want to make sure we include patient and family in the process, explain to them every hour, someone will take your vital signs, right? So then they don't leave the room that hour, all right? For nurses, they've got 22 patients. Doing this every hour is going to take some time. So delegating, so do you think the nursing students should be allowed to take the vital signs of this patient every hour to help the nurse? You think students can do it? Yes. Yeah, I would hope so. That's one of the first things that nurses learn is how to take the vital signs. The nursing student just needs to know that they need to tell the nurse if it's below 90 and above 100. Yeah, but then she can help the nurse do it and report back to her or him, right? Then maybe if it's too much, too many times or something, maybe some alternative to the intervention, but this is like the basics of that one, all right? Thì tiếp theo là cái bước thực hiện kế hoạch. Như vậy là nó tương đương với bước là lập kế hoạch thì các bạn sẽ thực hiện như thế nào. Như vậy là ở bước lập kế hoạch thì các bạn sẽ xác định những cái đối tượng mà có thể tham gia vào, phải tham gia vào cái quy trình chăm sóc của các bạn. Thì ở đây là chúng ta là thực hiện, chúng ta sẽ xác định rằng là người bệnh và người nhà phải tham gia vào quá trình chăm sóc như thế này chẳng hạn. Rồi tiếp theo nữa là chúng ta phải thực hiện những cái
can thiệp hay là những cái việc khi trong quá trình chăm sóc và nó phải nằm trong cái phạm vi của mình. Và tiếp theo nữa là chúng ta phải có khả năng ủy quyền những cái việc mà có thể chúng ta thực hiện cho một đối tượng nào đó. Tuy nhiên là đối tượng đó thì họ phải là có đủ khả năng làm được, và chúng ta phải nắm được tình hình xảy ra khi mà chúng ta ủy quyền cho họ. Ví dụ như là vừa rồi cô Susanna có hỏi là việc đó dấu hiệu sinh tồn của người điều dưỡng thì họ có thể ủy quyền cho ai được không, thì tất nhiên là họ sẽ có thể ủy quyền cho sinh viên. Đối với sinh viên đó là có thể làm thực hiện được quy trình, và người điều dưỡng đó họ phải nắm được cái kết quả cái thông số của người bệnh khi mà sinh viên đó được ủy quyền thực hiện. Và cuối cùng đó là chúng ta phải có những cái tức là những cái can thiệp mà nó mang tính là thay thế. Ví dụ như chúng ta thực hiện cái này rồi nhưng mà nó chưa được hoặc là nó không phù hợp, chúng ta có thể thực hiện cái phương án thay thế khác. Thì đấy là một số vấn đề lưu ý khi chúng ta thực hiện kế hoạch chăm sóc. Okay, so putting it together again, so we have our diagnosis, our plan, we have our intervention. Okay, then these are our outcomes. So our intervention is quite similar to our outcomes, right? They're going to monitor for blood pressure and heart rate once every hour for 12 hours for signs and symptoms of hypovolemic shock. And then delegating if they have a nursing student is okay in this situation, right? But not all situations, right? So we kind of just put it together like this. Thì bây giờ chúng ta sẽ ghép cái phần là thực hiện kế hoạch chăm sóc vào cái quy trình vừa rồi. Thì các bạn sẽ thấy rằng là người điều dưỡng họ sẽ làm cái hành động tương tự như kế hoạch đã đặt ra thôi nhé. Là chúng ta người điều dưỡng cũng sẽ theo dõi cái huyết áp của người bệnh và nhịp tim của người bệnh, tức là mạch của người bệnh cứ 1 giờ một lần trong vòng 12 giờ để mà theo dõi các dấu hiệu hoặc là các triệu chứng của là giảm thể tích. All right, so now our evaluation, right? So we're going to look at the results of this intervention. Did it work? Was once every hour enough? Did we catch it in time? Okay, so what happened? So when we evaluate, we just want to see if it worked, right? So was the outcome met? We want to look at measurable and objective data, right? So what the blood pressures were, what the heart rates were, this kind of thing, all right? And how does the patient feel? Did they feel like the nurse helped them, that everything was kind of okay with this? All right, so we want to think about that and then make some changes if it didn't work. Right? Như vậy chúng ta sẽ bước vào công đoạn cuối cùng, đó là khi chúng ta đã thực hiện can thiệp, thực hiện chăm sóc rồi, thì chúng ta đánh giá xem cái việc chúng ta thực hiện đó nó có hiệu quả hay không. Thì chúng ta sẽ dựa vào cái gì? Thứ nhất là chúng ta sẽ có một cái vấn đề là nó đạt hay không, hoặc là đạt một nửa hay là không đạt. Thì như vậy đó là cái đầu tiên. Thứ hai là chúng ta sẽ phải đưa ra được một cái thông số nào đó hoặc là các cái giá trị cái chủ quan để chúng ta chứng minh được là cái kết quả của chúng ta đã đạt được hay không đạt được, hoặc là đạt được một phần, chúng ta phải có cái chứng minh. Và cuối cùng là chúng ta không chỉ là tập trung vào những cái gì đó luôn được, mà chúng ta cũng sẽ quan tâm hơn đến cái vấn đề là cảm giác của người bệnh sau cái quá trình điều trị, sau cái quá trình chăm sóc đó, thì họ sẽ cảm thấy như thế nào. Thì như vậy đấy là những vấn đề mà cần phải đánh giá, cần phải đánh giá ha. Okay, so I'll show you what happened with this patient. Okay, so we had our diagnosis, plan, intervention. Okay, we had our outcomes here, and now we evaluated. All right, yay! Our outcome was met. The nurse assessed the patient's vital signs for a 12-hour period. The patient had 2 episodes of hypotension, right? So that systolic blood pressure was below 90. The heart rate went above 100. The medical doctor was notified. So the patient received a total of 3 liters of normal saline over 4 hours. The patient's most recent blood pressure is 122 over 69. The heart rate was 80 beats per minute.
So we'll continue to monitor the vital signs every 2 hours now for a 12-hour period with the same parameters. So that was the parameters was below 90, above 100, and we'll reevaluate. The patient has requested that the vital signs not be taken during the night while the patient is trying to sleep. So the nurse will discuss with the medical doctor to ensure the patient's safety, because the patient wants to sleep, right? And every hour they're taking the vital signs. This is very annoying for the patient. They don't sleep well, but maybe they needed to. So it's kind of up to the nurse and the doctor to decide this. In Australia, if the doctor doesn't want you to call them, they can write on the drug chart these parameters: the systolic below 90, the heart rate above 100. That way, when the nurse takes the blood pressure, she can just go to that, see that the drug chart has already been made, and go and put this into the patient. That way, she doesn't have to call you, wake you up during the night, something like this. It's just very clear, all in the chart. All right, so this worked out really well for the patient. Yeah. Thì như vậy cái kết quả mà đạt được là gì? Là outcome net, được chưa? Là nó kết quả là coi như là đạt được rồi. Và chứng minh là như thế nào? Là người điều dưỡng này họ sẽ tiến hành là đo dấu sinh tồn của người bệnh trong 12 giờ liên tục. Thì như vậy là người bệnh họ có 2 cơn hạ huyết áp, là huyết áp tối đa dưới 90/100 và mạch là trên 100 nhịp nhá. Thì như vậy là người điều dưỡng này họ thảo luận với bác sĩ. Như vậy người bác sĩ họ sẽ đưa ra được cái điều trị, hướng điều trị đó là truyền người bệnh được truyền tĩnh mạch là 3 lít nước muối sinh lý trong vòng 1 giờ. Và như vậy thì huyết áp của người bệnh dần dần trở lại cái mức bình thường đó 122/69 mm/h. Và mạch thì là 80 nhịp. Như vậy là người điều dưỡng này tiếp tục là theo dõi dấu sinh tồn của người bệnh 2 giờ một lần trong vòng 12 giờ tiếp theo, cùng với lại cái parameter đó là cái thông số ở trên là tức là chú ý vào các cái thông số huyết áp tối thiểu, huyết áp tối đa dưới 90 mm/h. Thì tiếp tục đó cái theo dõi cái dấu sinh tồn của người bệnh. Và như vậy là người bệnh họ trong quá trình ngủ ấy, lúc người bệnh ngủ thì người điều dưỡng sẽ không có tiến hành đo dấu sinh tồn của người bệnh nữa để cho họ nghỉ ngơi, và sau đó là họ sẽ trao đổi lại với bác sĩ điều trị để mà đảm bảo rằng là người bệnh họ vẫn nằm trong cái giới hạn an toàn. Thì đấy là một cái ví dụ cho việc là đánh giá lại cái quá trình mà người điều dưỡng đã chăm sóc trong vừa rồi đó có đạt được hay không và đạt được như thế nào. All right, so after this, the nurse would reassess, revise, and adjust. We're running out of time. Okay. Yeah. Okay, so the nurse would want to, maybe revise this plan. The patient maybe now is stopped vomiting. Maybe 2 hours is a little bit too much. You can just readjust to like every 4 or once per shift. Maybe they're on antibiotics now and they can like relax a bit about this. All right, so we can always adjust our plan, that kind of thing. Okay. Any questions about this? Thì bây giờ là thì như vậy là đấy là các cái bước của quy trình điều dưỡng. Vậy khi các bạn chú ý là xong cái bước cuối cùng đó, ngay cả khi các bạn tiến hành làm một cái quy trình về điều trị chẳng hạn, thì cái bước cuối cùng sau khi các bạn nhận định là các bạn đánh giá cái quy trình của các bạn rồi, thì các bạn thấy nó đạt rồi, thì các bạn là phải quay trở lại đánh giá tiếp xem là người bệnh, nhận định tiếp xem người bệnh có những cái nhu cầu gì hay là những cái vấn đề gì cần điều trị. Thì như vậy nó là một cái quy trình mà gọi là khép kín và liên tục chúng ta đánh giá lại, đánh giá lui, đánh giá lại liên tục
Đấy, rồi chúng ta nhận định liên tục để chúng ta chăm sóc người bệnh mà không bỏ sót những cái dự kiện, bất kỳ dự kiện nào. Thì quy trình điều dưỡng nó cũng tương tự như vậy, là khi mà chăm sóc xong cái vấn đề hiện tại rồi thì quay trở lại xem người bệnh có nhu cầu gì nữa, xuất hiện những nhu cầu gì nữa và cái gì chưa đạt được thì chúng ta quay trở lại nhận định vì sao mà không đạt được, rồi tiếp tục là quá trình chăm sóc làm sao cho cái người bệnh mà khi chúng ta nhận định thì khi chúng ta đánh giá thì thấy rằng là tất cả đều đạt thì nó là tốt. Và tất nhiên là bao gồm cả cái cảm xúc của người bệnh nữa. Nếu như mà họ cảm thấy tốt thì như vậy là chúng ta đã đạt được rồi. Thì đấy là cái quy trình điều dưỡng. Và các bạn có câu hỏi gì không này? Do you need to take attendance? No, because we have the list. No. Let me check it. Because yesterday we. But when we finish, we Yeah. Okay, it's up to you. Yeah. let me remind them about the topics. Các bạn nhớ nhá. Vậy thì nếu như các bạn không có câu hỏi gì nữa ha, thì các bạn nhớ là trong vòng 2 ngày, từ vòng 2 đấy, hôm nay mùng 1 đến mùng 2, mùng 3 này, thì cô đã set là từ mùng 1 đến mùng 3 nhá, là các bạn phải hoàn thành xong cái bài tập ha. 2 cái bài mà cô đã để lên rồi, một bài chỉ có 5 câu thôi, đơn giản lắm, 3 phút là các bạn đã làm xong rồi. Thì các bạn cố gắng là vào làm đấy, lựa chọn cái khung thời gian là phù hợp, ví dụ như là buổi tối hoặc gì đó để làm nhá. Bởi vì là buổi ngày thì đôi khi nó vào nó lại sắp nguồn bất chợt, thì nhiều khi các bạn đang làm giữa chừng nó áo ra thì các bạn không làm được ha. Thì lựa chọn cái khung thời gian nào mà các bạn cảm thấy nó an toàn ha, để mà phù hợp thì các bạn vào các bạn làm đi. Bởi vì cô set cho các bạn đến 2 ngày lần á, thì cố gắng làm ngày nào xong ngày đó, bởi vì cô sẽ lấy điểm ngày đó luôn. Và các bạn nhớ là cái điểm chuyên cân của các bạn nó sẽ bao gồm attendance, tức là các bạn ở đây này tham gia này, các bạn vắng buổi nào sẽ có bị trừ điểm buổi đó, cộng với là điểm của làm pop quiz nữa, được chưa? Cho nên là các bạn sau khi các bạn học xong sẽ có điểm chuyên cân gồm 2 cái đó cộng lại đó. Thì các bạn đừng có thắc mắc là cô ơi là vì sao em làm thế này, em tham gia đầy đủ mà lại điểm không có cao. Thực ra là cái điểm đó là gồm cả cái điểm pop quiz nữa nha, cho nên làm cẩn thận ấy. Đấy, thì đấy là một số điều cô nhắc nhở các bạn buổi đầu, còn buổi sau thì cứ thế mình tiến hành nha. Rồi các bạn nhớ nếu như các bạn vào cái phần material hả, để các bạn lấy các cái giáo trình cũng như là slide ấy, thì các bạn có thể đọc được ở nhà cũng được, càng tốt nhá. Cố gắng là đọc slide trước ở nhà đi ấy, để mà lên đây mình có thể có thời gian thì các bạn có thể trao đổi với cô Susanna nhiều hơn nhá. Thì không phải là chỉ có nghe thế này đâu ấy, thì cố gắng là đọc trước slide nha. Mời các bạn có ý kiến gì nữa không? Cô ơi, Ơi, em hỏi là hình thức thi cuối kỳ của mình là như thế nào qua về phần lý thuyết? cái hình thức thi các bạn nhé, là hiện tại thì vẫn chưa quyết định được là hình thức thi online hay là hình thức thi tập trung nhé, tùy vào tình hình Covid hết. Thì như vậy nếu như mà thi online thì các bạn sẽ cũng có cái buổi thi ở trên này và access ra và cùng tham gia thi như bình thường, tức là cũng sẽ gồm có các phần là trắc nghiệm hết. Cho dù online hay là ngoài thì các bạn cũng sẽ có câu hỏi trắc nghiệm này, câu hỏi ngắn này, được chưa? Và câu hỏi tự luận, đó là hình thức thi kết thúc môn nhé. Thì có là online hay không thì cái cấu trúc nó sẽ như vậy đó. Tiếng Việt tiếng Anh. Sao em hỏi gì? Ý là mình sẽ thi bằng tiếng Anh đúng không ạ? Khi nào mình sẽ thi hả? Ý là dạ là mình thi bằng tiếng Anh đúng không cô? Không, mình thi bằng tiếng Việt chứ, có thể sẽ có một số câu tiếng Anh nhưng mà rất là ít nhá. Còn các bạn học bằng tiếng Anh là để hỗ trợ để các bạn nâng cao trình độ tiếng Anh thôi, chứ còn thi thì sẽ không có đánh độ các bạn nhiều trên tiếng Anh đó ha. Rồi ai hỏi gì nữa? Thế thôi nghỉ ha. Dạ. Rồi
chào các bạn. Hẹn tuần sau đi, thứ ba tuần sau nhá. Trời ơi. Bye bye. Bye. Bye, teacher. Bye. Next class. Yeah, me too. Oi.